Hôm nay mình sẽ lên video gói đơn hàng nha mọi người. Đầu tiên trong cái đơn này là một tập sticker gấu trúc không trùng bút xóa gấu trúc màu xanh nước biển, 30 tấm sticker khủng long, một cuộn capybara 500 tem, một cuốn sổ sticker 20 tờ nhé, kèm một cái nhíp gấp. Và đây là quà tặng của đơn nha, một cuốn sổ mini capybara và 6 tấm sticker nhé, và một chiếc bút